Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ tiếp tục xem chỉ tay cho một bạn. Bạn này sinh năm 1983, hiện đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Bạn đã đăng ký kênh và để lại số điện thoại tại một bình luận của kênh Thường Quang. Nào, chúng ta cùng bắt đầu nhé. Trước tiên em sẽ gọi chị là chị, tại vì em sinh năm 1984, nhỏ hơn chị 1 tuổi. Còn chị thì có ngày sinh là ngày 18 tháng 8 năm 1983. Và cái tên cũng rất là dễ nghe và mạnh mẽ. Thì từ cái tên và ngày sinh của chị á, nó cho thấy được một điều. Khi mà chị đến với cuộc đời này, chị phải đối mặt với hai vấn đề. Vấn đề thứ nhất á, là chắc chắn chị sẽ gặp những biến cố cực kỳ lớn và ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống. Chị sẽ phải trả giá rất là đắt cho nó. Tuy nhiên, đó chỉ là những bước đệm, bệ phóng để cho chị có thể thực hiện một cái nhiệm vụ lớn lao hơn. Đó chính là mang đến lợi ích cho cộng đồng và cho xã hội. Đây là vấn đề thứ hai và vấn đề cốt lõi trong cuộc đời của chị. Nếu chị không làm được việc đó thì cả cuộc đời này, từ đây về sau, chị sẽ gặp rất là nhiều khó khăn và trở ngại. Rồi, em quay trở lại vấn đề chính đây. Nhìn tổng thể bàn tay của chị thì em nhận thấy là có 4 điểm cần lưu ý trong bàn tay này. Đầu tiên, em sẽ nói về mối quan hệ xã hội. Vị trí ngón tay út ở đây, chiều dài của ngón tay út và đường sức khỏe. Cộng với lại vị trí này. Và vị trí này. Bốn đặc điểm này về sức khỏe nè, về khả năng ăn nói nè, thuyết phục nè, khéo léo nè, và về nghệ thuật, cộng với lại thì từ 4 điểm này cho thấy chị là người có cuộc sống khá khép kín, nhưng người khác không thể nhìn thấy được điều đó, bởi vì chị luôn luôn thể hiện mình là một người sống tích cực. Từ trong sâu thẳm bản thân của chị á, chị có một cái tấm lòng bác ái và thương người. Chị sẵn sàng giúp đỡ những người khác, không toan tính và vụ lợi. Nó thể hiện ở điểm này. Nhưng cũng vì tấm lòng thương người đó mà chị đã gặp phải rất nhiều khó khăn, rất nhiều những cái biến cố trong cuộc đời. Thì đây, hai cái đường màu đen mà em vẽ ra đây chính là những biến cố xảy ra trong cuộc đời của chị. Đường thứ nhất, đường thứ hai ở đây. Và đường thứ ba ở đây.
Thì ý nghĩa của ba cái đường màu đen này như thế nào? Em sẽ nói cho chị nghe sau đây. Thứ nhất, đó chính là cái đường màu đen này. Cái đường màu đen này cho thấy vào độ tuổi khoảng chừng 25 cho đến 26 tuổi thì cuộc sống của chị và sức khỏe của chị thì nó cũng không có được viên mãn. Nhưng mà vào thời điểm này thì lúc đó xuất hiện một người có khả năng mang đến niềm vui cho chị, có khả năng giúp cho chị có những cái suy nghĩ tích cực và cảm thấy yêu đời hơn. Thì chính người này đã giúp cho chị có tinh thần tốt và vượt qua những khó khăn về bệnh tật, về sức khỏe. Thì anh ta cũng được coi là quý nhân của cuộc đời chị. Tuy nhiên một thời gian sau đó thì lại trái ngược với những gì ban đầu chị nhận được. Đây, cũng chính là người đó đã mang đến cho chị, đã khiến cho chị có một cái sự phản kháng mãnh liệt. Và từ cái sự phản kháng này nó kéo dài một khoảng thời gian khá dài, làm cho chị trở nên rất là tiêu cực và không còn tin vào cuộc đời này nữa. Chỉ có nóng giận và phản kháng mà thôi. Điều thứ hai mà em muốn chị lưu ý đối với bàn tay này, đó chính là về mối quan hệ giữa cha mẹ, con cái, anh chị em trong gia đình của mình. Chị có xuất thân trong gia đình có truyền thống và có điều kiện thuận lợi để cho chị có thể thực hiện được những mục tiêu mà chị đã đề ra. Dấu hiệu trên bàn tay đó thể hiện ở chỗ này. Những cái đường em sẽ tô những cái đường màu xanh lá cây nha. Đường mắt xích ở đây. Một đường, hai đường, ba đường, và quan trọng nhất trong bàn tay này đó chính là hình con cá này đây. Điều đáng chú ý trên bàn tay này là hình con cá màu đỏ. Hình con cá màu đỏ này đại diện cho gì? Nó đại diện cho tiền tài, danh vọng, sự may mắn, mạnh mẽ và sự từ bi cộng với trí tuệ. Nó đại diện rất là nhiều thứ. Có thể nói đây là một con cá chép rất đẹp, rất tốt. Nhưng để được hóa rồng thì phải vượt qua rất là nhiều chướng ngại vật. Đây là điều thứ hai mà mình muốn nhắc tới.
Ba đường này cho thấy chị là người có thể đi xuất ngoại được và sẽ thành công ở nơi đất khách, ở nơi xứ lạ. Nhưng mà ngay tại vị trí này thì có một cái đường màu đen chắn ngang. Đường màu đen này như em đã nói ở những phút trước á, nó là cản trở và cũng là quý nhân đã giúp đỡ chị có được những phút giây vui vẻ, hạnh phúc, là liều thuốc tinh thần cho chị, nhưng cũng là một chướng ngại để cho chị có thể vượt ra được biển lớn, để có thể thực hiện được sứ mệnh của chị trong cuộc đời này. Đó chính là đạt được sự tự do và thể hiện bản thân của mình. Nhưng đến nay chị chưa làm được điều đó. Nếu như người này có thể giúp được chị gỡ bỏ được cái hàng rào chắn này, giúp được chị xóa bỏ được cái sự phẫn nộ, sự tiêu cực, và mang đến cho chị một cái tình yêu chân thành như thuở hai người mới gặp nhau lần đầu, thì có lẽ những điều sắp tới chị và người đó sẽ đạt được rất là tốt đẹp. Theo em thấy hiện giờ trên bàn tay của chị đang vượt qua những khó khăn và biến cố trong cuộc đời là nhờ vào sự gia hộ, sự giúp đỡ rất nhiều của chư thiên. Đây, đường màu hồng. Đường màu hồng này đây, nó có hai ý nghĩa. Thứ nhất, nó là sự gia hộ của chư thiên từ thời điểm khoảng 10 cho đến 50 tuổi. Ý nghĩa thứ hai, đó là đường công đức mà mình đã có được từ rất nhiều đời, nhiều kiếp trước. Và đây là cái đường khá dài, rất là dài luôn. Và nếu như mà trong cuộc đời này chị không làm việc thiện, chị không tiếp tục bồi dưỡng, bồi đắp, thì đường màu hồng này chị sẽ xài hết. Và khi xài hết rồi thì chị không còn được sự gia hộ của chư thiên nữa chị ha. Chính nhờ cái đường màu hồng này mà trước giờ chị đã chết hụt cũng khá nhiều lần, cũng có ý định tìm đến cái chết, nhưng mà chị không thực hiện. Điều thứ ba em muốn nói đến là chị là một người khá may mắn. Vì sao? Đối với em, tình thương cha mẹ, tình mẫu tử, tình cha con là một điều thiêng liêng nhất. Nhưng em từ nhỏ đã thiếu đi tình cha. Do đó khi nhìn vào bàn tay của chị, em thấy cuộc sống của chị rất là đề huề và đầy đủ. Có cha, có mẹ và có những người thân yêu quý mình, tạo mọi điều kiện để mình thực hiện tốt những mục tiêu mà mình muốn đạt được. Đó là điều rất là may mắn. Do đó, nếu trong cuộc đời này chị gặp những biến cố, thì nơi mà mình có thể chia sẻ và nhận những lời khuyên hữu ích nhất không ai khác là chính cha mẹ của mình. Đừng bỏ rơi họ, và mình cũng đừng nghĩ họ sẽ bỏ rơi ta. Đừng vì cái tôi của mình mà quên đi điều đó. Chị á là người rất là nóng nảy, thể hiện ở chỗ này đây. Vị trí này. Rồi, một vị trí khác nữa là vị trí này.
Nhưng được một cái đức tính tốt là không tham lam. Vị trí ngón cái cho thấy điều đó. Không vì quyền lợi vật chất mà đánh đổi bản thân mình. Những gì mà chị đạt được trong thành quả trong công việc là nhờ vào sự từ bi, sự thương yêu đối với đồng nghiệp và đối với những người cơ nhở cần sự giúp đỡ. Tiếp theo, em sẽ nói về tình cảm và cuộc sống hôn nhân của chị trong thời điểm hiện tại và tương lai. Trên bàn tay chị, đường tình cảm của chị cho thấy chị là một người rất là chung thủy với chồng. Đường màu vàng nha chị ha. Chị là một người rất là chung thủy với chồng, luôn luôn nghĩ về gia đình, tìm mọi cách để cứu vãn gia đình. Chị sẽ thành công. Vì vậy, trên đường hôn nhân của chị là đường màu trắng này nè, đường màu đỏ. Đường màu đỏ này nó xuất hiện vào tầm khoảng gần 40 tuổi. Có nghĩa là mặc dù chị đã kết hôn vào thời điểm khoảng 30 cho đến 32 tuổi, nhưng đến thời điểm 40 tuổi thì chị mới thực sự là một người có cuộc sống gia đình trọn vẹn. Và không ai khác, đó chính là người chồng hiện tại của chị, mang đến cho chị niềm hạnh phúc đó. Nói tóm lại, như tiêu đề em đã đặt, cá chép có thể hóa rồng khi thoát khỏi lưới tình hay không? Thì đây là một câu hỏi mở. Người quyết định chính là ở chị. Nếu như chị xem những biến cố trong cuộc đời của chị là những bài học mà mình phải chấp nhận nó và vượt qua, thì những bài học sắp tới sẽ không còn xảy ra nữa. Ngược lại, nếu mình xem đó là những điều không may mắn đến với mình và luôn đặt câu hỏi tại sao và tại sao tôi là một người tốt nhưng lại gặp những điều không may mắn, thì vũ trụ sẽ cho chị tiếp tục gặp những điều không may mắn và ngày càng nặng nề hơn nữa. Quyết định nằm ở chị. Em chúc mọi điều may mắn sẽ đến với chị. Em xin hết và hẹn gặp lại chị vào một dịp không xa.